Quảng Nam chiến thắng 2-0 trước Công an Hà Nội. Trong thất bại, chiếc thẻ đỏ của Văn Thanh đã đẩy câu lạc bộ Công an Hà Nội vào thế khó trong chuyến làm khách trên sân Quảng Nam. Trong một hiệp đấu bùng nổ, Hoàng Vũ Samson lập cú đúp để mang về chiến thắng xứng đáng cho đội bóng xứ Quảng. Bàn thắng được ghi bởi các cầu thủ Quảng Nam là Hoàng Vũ Samson, được ghi ở phút thứ 78, phút thứ 87, và câu lạc bộ Công an Hà Nội đã phải nhận thẻ đỏ vào phút thứ 65 cho Văn Thanh. Nếu đánh bại Quảng Nam, Công an Hà Nội có cơ hội để vượt mặt Bình Dương hoặc rút ngắn khoảng cách với đội đầu bảng là Nam Định, do hai đội này phải giáp mặt nhau. Tuy nhiên, rất thất vọng cho đoàn quân của ông Kia Suk khi Quảng Nam mới là đội chơi tốt hơn trong hiệp 1. Dù đội khách tung ra tất cả những ngôi sao xuất sắc nhất, ngoại trừ Giovanni phải làm khán giả do ăn treo giò. Và Quảng Nam đã đá rất quyết tâm, nhưng nếu chỉ nói ý chí không thì vẫn chưa đủ. Phải thừa nhận rằng đây là một trận đấu rất nỗ lực về chuyên môn của đoàn quân ông Văn Sĩ Sơn. Được tạo lên trận khá ngang ngửa, Quảng Nam nhiều phen đã không thành Công an Hà Nội vào thế báo động đỏ. Buộc thủ môn Philip Nguyễn phải tập trung hết sức. Điểm sáng trong lối đá của đội bóng xứ Quảng là cầu thủ Quang Tú. Cầu thủ chơi ở cánh trái này rất hay, đã khiến tuyển thủ Tấn Tài trở lên ngờ nghệch khi không thể ngăn cản những pha tăng tốc của cầu thủ ít tuổi này trên sân. Và trong hiệp 1, khung thành của câu lạc bộ Công an Hà Nội ít nhất đã bị trao đảo bởi ba bóng từ tình huống lật biên của Quảng Nam. May cho nhà đương kim vô địch là thủ môn Philip Nguyễn đã chơi xuất sắc, lên hóa giải được các cú dứt điểm của Văn Nam. Phút 38, thủ môn này là một lần bất lực sau pha thoát xuống trống trải của Văn Nam, nhưng may cho Công an Hà Nội là cú dứt điểm của chân sút số 9 này lại đưa bóng đi chệch cột dọc. Cục diện ở hiệp 2 không khác so với hiệp 1. Cục diện ở hiệp 2 này không khác so với hiệp 1 khi Công an Hà Nội vẫn thể hiện lối chơi bế tắc của mình, không có nhiều pha tổ chức hãm thành sắc nét cũng như những cú sút dứt điểm. Và tai họa ập đến với đoàn quân ông Katisuk ở phút 65 khi Văn Thanh phạm lỗi rồi phản ứng với trọng tài, dẫn đến thẻ đỏ buộc phải rời sân. Tận dụng thế hơn người, Quảng Nam đã khai thác tốt khoảng trống trong hệ thống phòng ngự của đối phương và mang về bàn thắng dẫn điểm vào phút thứ 78. Hoàng Vũ Samson vấp ngã, không đón được đường truyền từ cánh trái của đồng đội. Tuy nhiên thì bóng đi với lực mạnh nên đến đúng vị trí Hoàng Hưng đang di chuyển bên cánh trái. Đội trưởng của Quảng Nam đi bóng rồi lật vào trong để Samson đứng dậy bật cao đánh đầu ghi bàn thắng cho đội bóng xứ Quảng. Thắng lợi với tỷ số 2-0 là chiến thắng thuyết phục của đoàn quân ông Văn Sĩ Sơn, và tất nhiên đó là thất bại tâm phục khẩu phục